Chào tất cả các bạn. Như thường lệ, ngày hôm qua tôi đã có cuộc họp với Securitas toàn cầu. Anh Magnus, chủ tịch của tập đoàn, có gửi đến những cái báo cáo quý tư cũng là cái báo cáo năm 2020 của tập đoàn. Thì có một số nét chính tôi muốn được chia sẻ với các bạn như sau. Thứ nhất là về tình hình kinh doanh thì trong quý tư tăng trưởng thuần của Securitas toàn cầu là 1%. Trong đó thì cái tỷ suất lợi nhuận của quý tư là 5,3% và của cả năm 2020 của Securitas toàn cầu là 4,5%. Các cái dự án chuyển đổi từ các cái hệ thống và chuyển đổi sang cái phương tiện kỹ thuật thì đang thực hiện tốt. Ngoài ra thì trong năm Securitas toàn cầu đã thực hiện việc mua lại công ty về thiết bị kỹ thuật Stanley và đang phát triển tốt ở Singapore và một số các quốc gia khác. Hiện nay Securitas cũng đang tiếp tục đàm phán để mua lại công ty F.E. Morgan ở tại Mỹ. Với những cái việc sát nhập và mua lại này thì đưa ra một cái tiêu chí từ Securitas toàn cầu là sẽ tập trung và đẩy mạnh trong tương lai, trong năm 2021 và trong tương lai về các cái dịch vụ mang tính điện tử, kết hợp công nghệ và con người, chuyển đổi cái phương thức dịch vụ cho khách hàng một cách mạnh mẽ hơn, nghiêng về các cái chi tiết kỹ thuật. Một điểm chính nữa tức là trong năm 2020, một phần vì đại dịch và một phần sau khi đánh giá những cái một số quốc gia mà Securitas đang có hoạt động thấy không hiệu quả, họ đã quyết định chấm dứt tại 9 quốc gia, đó là Estonia, Ai Cập, Hy Lạp, Latvia, Montenegro, Panama, Paraguay, Slovenia và Sri Lanka. Trong báo cáo anh Magnus có nói sẽ có 2 quốc gia nữa đang trong cái giai đoạn audit kiểm toán để đưa ra cái đánh giá cụ thể và có thể sẽ kết thúc ở tại 2 quốc gia mới này, nhưng anh chưa công bố cái tên quốc gia. Với cái điều này thì chúng ta thấy rằng Securitas toàn cầu đang định hướng đến một việc là không dàn trải, không vì cái số lượng rộng trên toàn cầu mà đầu tư phải có chất lượng, và với cái nỗ lực đó thì sẽ tập trung vào những cái chiến lược cốt lõi của Securitas toàn cầu hơn trong cái định hướng kinh doanh của họ. Về vấn đề Covid thì anh Magnus có nói chúng ta đã phải trải qua một cái năm đại dịch rất là khủng khiếp, ảnh hưởng rất lớn đến nền kinh tế toàn cầu. Thế nhưng điều rất mừng là chúng ta đã giữ an toàn được cho nhân viên, cho khách hàng và làm tốt được những cái kế hoạch mà chúng ta đã đề ra. Kể từ tháng 1 năm 2020 thì Securitas toàn cầu đã đưa ra một cái thông điệp rất rõ ràng, và cái thông điệp đó anh Magnus cũng đã nói rằng chúng ta đã thực hiện được tốt. Đó là cái thông điệp mà điều đầu tiên đó là phải chủ động bảo vệ sức khỏe và an toàn cho toàn thể nhân viên, cho khách hàng. Cái thứ hai là cung cấp những cái phương án để cái kinh doanh của khách hàng không bị gián đoạn và chính chúng ta cũng không bị gián đoạn. Cái thứ ba đó là đưa ra những cái biện pháp kiểm soát chi phí liên tục và mang tính ổn định, kiểm soát tốt. Và cái thứ tư là quản lý lượng tiền mặt giao dịch luân chuyển một cách phù hợp và đảm bảo.
thì tất cả những điều đó làm tốt và đã đạt được một cái hiệu quả mà Securitas toàn cầu sau khi tổng kết, anh Magnus có nói, mặc dù một năm đại dịch bùng phát ảnh hưởng rất lớn, nhưng với cái chỉ số, với các cái định hướng kinh doanh, với những việc chúng ta làm được, thì khẳng định rằng đó là một cái sự cố gắng, nỗ lực của tất cả các nước trên toàn thế giới, và Securitas cũng đã có một năm thành công. Securitas toàn cầu đã có một năm thành công. Về Securitas AMIR thì tôi cũng muốn trao đổi với các bạn là sắp tới đây, vào khoảng tháng 8, vào khoảng tháng 4 và tháng 8 năm 2021, việc thay đổi nhân sự cấp cao sẽ xảy ra. Đó là cái thông báo từ toàn cầu. Anh Brad Adam hiện đang là phó chủ tịch phụ trách tài chính của Securitas toàn cầu, sẽ nghỉ việc, chuyển sang làm một cái công tác khác. Anh Andres hiện là chủ tịch của AMIR, Securitas AMIR, sẽ được điều chuyển để thay cái vị trí phó chủ tịch mà phụ trách tài chính của Securitas toàn cầu, tức là thay vị trí của anh Brad Adam. Thay vị trí của anh Andres sẽ là anh Brad Pitkin, hiện nay đang là giám đốc điều hành khu vực AMIR, phụ trách các quốc gia trong AMIR, thì sẽ là chủ tịch AMIR. Hiện nay Securitas AMIR đang tìm nhân sự để thay thế vị trí của anh Brad Pitkin. Đó là một cái sự thay đổi lớn về nhân sự cấp cao của Securitas toàn cầu cũng như là Securitas AMIR. Việc thay đổi này để cho chúng ta thấy một điều, đó là việc Securitas toàn cầu, nhóm điều hành họ định hướng về việc phát triển. Từ việc định hướng việc phát triển, họ tìm những nhân tài, họ đào tạo những nhân tài, đào tạo những con người có đủ khả năng. Anh Andres không xa lạ gì với cả Việt Nam. Anh đến đây vào năm 2013 với một cái vị trí đó là kiểm soát tài chính, một nhân viên kiểm soát tài chính của Securitas AMIR. Và anh đã làm việc với cả bộ phận kế toán của chúng ta một thời gian rất dài. Sau đó thì anh tiếp tục trải qua nhiều vị trí, và hiện nay sau 2013, sau 7 năm, sau 8 năm thì anh đã trở thành phó chủ tịch và phụ trách tài chính của Securitas toàn cầu. Thì chúng ta có thể thấy được rằng đấy là một cái định hướng chiến lược về nhân sự, và chính chúng ta cũng phải nhìn nhận đến điều này. Tôi muốn gửi đến một thông điệp đến tất cả các bạn là chúng ta phải tìm được những nhân tài, thu hút được nhân tài, đưa những nhân tài đó vào những vị trí đa dạng để hiểu biết được văn hóa kinh doanh, hiểu biết được tình hình tài chính, hiểu biết được khách hàng, hiểu biết được những vấn đề về nghiệp vụ. Và chính những nhân tài đó sau này sẽ là lực lượng kế thừa để giúp cho công ty chúng ta, Securitas Long Hải tại Việt Nam, phát triển một cách bền vững hơn. Điều thứ hai tôi muốn nói đến đó là việc tình hình kinh doanh của Securitas AMIR, trong đó có Việt Nam. Chúng ta có một cái báo cáo từ anh Andres là Securitas AMIR đã cũng phát triển tốt, mạnh mẽ. Khách hàng của chúng ta hiện nay đang có những khách hàng lớn và rất triển vọng như Facebook, như Microsoft, Optus, một số khách hàng mà tôi đã nói trong cái báo cáo quý 3, tôi sẽ không đề cập đến đây nữa. Nhưng với cái sự thành công của AMIR, Securitas AMIR, thì các bạn đã thấy anh Andres là chủ tịch
Securitas tại AMIA đã có một cái vị trí, một cái tương lai chuyển lên một cái vị trí tốt hơn. Đó cũng là phản ảnh cái sự thành công của anh đối với cả Securitas AMIA. Ở khu vực AMIA thì trong năm 2020, Thái Lan, có Trung Quốc, có các tiểu vương quốc Ả Rập phát triển tăng trưởng tốt. Việt Nam chúng ta cũng có những cái kết quả kinh doanh tốt, góp phần tạo nên cái thành công của AMIA. Đó là một số các cái nét chính của Securitas AMIA mà tôi muốn gửi đến các bạn. Tại Việt Nam, chúng ta cũng qua các cái báo cáo của Giám đốc điều hành Cục Hàng nông trong báo cáo tổng kết năm được truyền trực tiếp, lần đầu tiên truyền trực tiếp rộng rãi đến tất cả toàn thể nhân viên có thời gian, có phương tiện được xem trực tiếp. Cũng đã phản ánh được cái thành công của công ty chúng ta trong quý tư cũng như là trong năm 2020. Tôi cũng không đề cập đến đây nữa, nhưng những sự thay đổi đấy nhằm đem đến cho các bạn và cho chính chúng tôi sự tự tin, cho chúng ta thấy được rằng là nếu chúng ta có những kế hoạch tốt, có cách nhìn, có chủ trương phù hợp, chúng ta sẽ gặt hái thành công. Nếu không nhầm thì ngay từ những ngày đầu của năm 2020, cũng vào khoảng thời điểm này, cách đây một năm, khi nhận được cái tình hình của đại dịch, chúng tôi đã phải ngồi lại và đánh giá. Từ đó chúng ta đã ban ra những thông điệp phù hợp, đưa được những cái chủ trương từ Securitas của toàn cầu đến với chúng ta, rồi phù hợp với cả tình hình trong nước để đưa ra những cái biện pháp rất phù hợp cho chính chúng ta và cho khách hàng. Đó là những cái nét cơ bản trong cái báo cáo quý và báo cáo năm của Securitas toàn cầu, của Securitas AMIA và của Securitas Long Hải Việt Nam chúng ta. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại các bạn vào báo cáo quý 1 2021 vào khoảng đầu tháng 4. Chào các bạn.